Kênh Thị Loan miền Tây xin kính chào cô chú, anh chị và các bạn. Video hôm nay mình mời mọi người cùng với mình đi hái bông cải xanh và ngắm nhìn dàn cà chua bạch tuộc đang sai triệu quả trên vườn sân thượng nhà mình. Để tiện xem những video tiếp theo và không bỏ lỡ những video mới thì mọi người nhớ nhấn nút đăng ký kênh miễn phí tại đây. Nhấn rung chuông bật thông báo lên để khi mình ra video mới thì mọi người là người đầu tiên xem video nha. Và đây là lần thứ hai mình trồng cái giống cà chua bạch tuộc này trên vườn sân thượng nhà mình. Thường thì mình nghe mọi người nói cái giống cà chua bạch tuộc này nó ưa lạnh nóng thì nó không có ra trái đâu. Nhưng hiện tại mình thấy chỗ mình cũng hơi nóng đó, mà cây cà chua bạch tuộc nó vẫn ra rất là nhiều trái. Thời tiết chỗ mình bây giờ ban ngày thì cũng tầm 27 đến 30 độ, buổi trưa nắng nhiều thì cũng tầm 32 33 độ. Buổi chiều và tối thì thời tiết mát mẻ hơn, tầm 22 đến 25 27 độ. Hôm trước mình có hứa mọi người là cuối tuần này mình sẽ đăng một cái video chia sẻ cách trồng cà chua bạch tuộc và cách bón phân sao cho cây cà chua ra được nhiều trái. Nhưng vì bận quá tới bây giờ mình vẫn chưa làm kịp đó mọi người chờ mình thêm vài hôm nữa nha. Mình đăng đỡ cái video này đi, vì cái video này mình đã làm sẵn trước đó rồi. Rồi để cho mọi người trồng được cái cây cà chua bạch tuộc này á, thì video mà cách trồng cà chua bạch tuộc chắc có thể là mình chia ra thành 2 video đó mọi người. Mỗi video có thời lượng tầm 10 đến 12 phút thôi. Chứ một video mà tính từ lúc mà ươm hạt, chăm sóc bón phân, cắt tỉa cành và cho đến khi thu hoạch luôn thì cái video nó khá là dài. Mọi người xem video thì mọi người thích cái thời lượng video nó ngắn thôi, mà cái thời lượng ngắn quá thì mình không có truyền tải hết cái thông tin mà mình muốn gửi đến cho mọi người. Cách trồng cây cà chua thì nó cũng đơn giản thôi, nhưng để nói cho nó chi tiết từ đầu tới cuối luôn thì nó hơi lằng nhằng một chút xíu. Mình cần cái thời lượng video nó dài ra thêm một chút xíu để mình nói rõ hơn nha mọi người. Vụ này ngoài trồng cà chua bạch tuộc ra thì mình còn có trồng thêm cà chua trái cây nữa. Vụ này mình trồng toàn cà chua leo vàng hết á mọi người. Hôm trước mình có nói mọi người là năm nay mình trồng cà chua nó không có ra nhiều quả, là do cái chậu trồng cà chua của mình nó có 70 lít thôi mà mình đã trồng một cây cà chua leo vàng rồi nè. Mình còn trồng thêm vào đó là 2 cây bông cải màu, rồi mình còn trồng thêm mấy cây củ cải Hàn Quốc nữa. Mình trồng cây lâu rồi nên mình cũng biết trước là trồng nhiều cây chung một chậu như vậy thì cây sẽ cạnh tranh dinh dưỡng nè, cây sẽ còi cọc chậm lớn và giảm năng suất. Giống như nhà nhỏ mà đông con vậy đó mọi người, phải chia thức ăn cho nhau thì kiểu gì cũng chậm lớn còi cọc hơn những bạn mà được ăn đầy đủ. Từ đầu mình đã biết như vậy rồi nhưng vẫn trồng cho được là tại bởi vì là mê cái cây bông cải màu này dữ quá mà không có chỗ trồng mọi người ơi. Đầu tiên mình định để trồng tạm vào trong cái chậu cà chua này thôi. Khi nào cái cây cà chua này nó bắt đầu ra hoa đậu trái thì mình sẽ nhổ dời đi chỗ khác. Mà mê cây nọ rồi mê cây kia, mê đủ thứ hết. Giờ vườn không còn một cái chỗ nào để dời ra hết nên bắt buộc mình phải để cái cây bông cải màu sống chung với cái chậu của cây cà chua. Và nếu như mọi người cũng trồng cây, nhiều cây chung một chậu giống như mình á, thì mọi người hãy cho cây ăn phân nhiều hơn nha. Nhiều hơn ở đây là nhiều số lần hơn á mọi người, chứ còn số lượng phân thì mình vẫn cho ăn vậy nha. Phân mà mình cho ăn nhiều quá là chết cây á. Phân để bón cho cây cà chua thì cũng đơn giản lắm mọi người, mình cũng bón hoàn toàn bằng phân hữu cơ thôi. Video tới thì mình chia sẻ cho mọi người cách bón phân nha. Mà cây cà chua này nó rất là thích ăn vỏ trứng nha. Cái lúc mà làm đất để trồng cây cà chua này á, thì mình cho vào trong cái chậu đất rất là nhiều vỏ trứng luôn. Vì nhà mình làm quán ăn đó mọi người, vỏ trứng nhiều lắm. Vỏ trứng thì bổ sung thêm canxi cho cây á, làm cho cây cứng cáp rồi mọi người. Mọi người trồng cà chua mà cái trái, cái phần rốn của nó hay bị đen á, là do nó bị thiếu canxi đó. Mọi người bổ sung thêm vỏ trứng nha. Bổ sung lúc mà mình làm đất á, hoặc là trong quá trình trồng mình bổ sung thêm vỏ trứng xay mịn cũng rất là tốt luôn. Đây là mình đang đứng trên cái miệng chậu nè, mình quay phía trên của cái dàn cà chua bạch tuộc đó mọi người. Cái cây cà chua nó đang phát triển rất là khỏe nè, nó đang bò dài ra, bây giờ chắc nó cũng bò dài hơn 2 mét rồi đó. Tầm 2-3 ngày là mình leo lên đây mình vặt chèo phụ một lần. Cái cây cà chua á, mọi người mình phải vặt bỏ những cái chèo phụ nha, những cái chèo nách, những cái chèo không cần thiết nè, mình đang vặt nè. Cái chèo này nè, 2-3 ngày là mình vặt rất là nhiều luôn á, mình mà để nhiều cái chèo như vậy á thì cây cà chua nó phải chi phối dinh dưỡng ra nuôi mấy cái chèo này nè. Thì cái cây cà chua mình nó không có trái nhiều đâu mọi người. Cứ 1-2 cái lá thì nó sẽ ra một cái chèo nách vậy đó, thì mình sẽ lặt bỏ hết đi. Mình cứ để cái chèo nách này nó ra nhiều quá thì nó sẽ hút dinh dưỡng nha. Vì cái chèo nách này nó không có ra trái nhiều đâu. Nếu có trái thì cũng ra trái nhỏ mà ít trái lắm. Mình ngắt bỏ hết cái chèo nách đi, mình nuôi cái thân chính thôi. Trái nó sẽ cho ra nhiều hơn trên cái thân chính đó mọi người.
Rồi cách vặt chèo nách nè, cách cắt cành tỉa nhánh thì mình cũng sẽ nói rõ hơn, chi tiết hơn trong cái video chia sẻ cách trồng cà chua bạch tuộc nha mọi người. Rồi giờ mời mọi người cùng với mình đi hái bông cải nha. Đây là mấy cái chậu bông cải của mình nè. Mấy cái chậu bông cải này thì mình trồng sau cây cà chua tầm 1 tháng đó mọi người. Có mấy chậu thôi mà mình trồng đủ thứ loại trong đây mọi người. Bông cải xanh nè, bông cải Barbie, rồi bông cải màu tím, màu vàng nữa. Và trong những cái loại bông cải nè, mình thấy bông cải Barbie nè với bông cải xanh là nó ra bông nhanh nhất và dễ trồng nhất. Còn bông cải màu mình thấy nó hay bị thối thân và cháy lá, mà nó cũng chậm ra bông đó mọi người. Còn đây là cây súp lơ Barbie, mình người miền Nam hay gọi là cây bông cải cái thân nó to mập út nè mọi người, mà nó giòn lắm, mình đụng vô là nó gãy cái lá cũng vậy đó, mình bón phân cho cây mình đụng vô là cái lá nó gãy liền Còn cái cây to này là cây bông cải màu nè mọi người. Trời ơi, mình chờ hoài mà không thấy nó ra bông, vài ngày là mình vạch cái ngọn nó ra, mình nhìn bên trong mình thấy nó không có ra bông. Mà bông cải xanh thì nó đã ra bông hết rồi nè. Mà bông cải xanh thì nó ra bông cũng không có đều nữa, bông nhỏ bông to nè, cây bên đây thì bông nhỏ xíu còn bên đây là to, thu hoạch được rồi nè. Mình trồng cùng lúc đó mọi người. Hồi đợt trước mấy cái chậu này là mình trồng cây bí ngòi nha, mình thu hoạch bí ngòi, mình nhổ hết bí ngòi đó. Rồi mình nhổ bớt mấy cây súp lơ này trong cái chậu cà chua mình dời ở đây nè. Lúc cây súp lơ nó lớn rồi đó, nó gần ra bông rồi đó, mà mình nhổ mình dời qua đây nè. Mình chăm sóc, lúc đầu nó héo dữ lắm. Tầm 1 tuần sau nó hết héo rồi mình bón phân rồi cây nó phát triển nó mới ra bông đó mọi người. Mình muốn cho cái bông súp lơ mình nó to thì cái chậu có dung tích 70 lít nè, mình trồng khoảng 2 cây súp lơ thôi. Còn với cây súp lơ màu này nó to lắm, mình trồng 1 cây thôi nha mọi người. Đó, ngày nào mình cũng vạch cái ngọn ra mình tìm hoa hết trơn mà mình không có thấy hoa đâu hết trơn mọi người ơi. Mình cũng nghe mọi người nói là cái cây lơ màu này ra bông rất là trễ, nhưng mà tại vì mình thích cái lơ màu này quá nên mình phải trồng. Chứ vườn mình nhỏ đó mọi người, mình thích trồng cây gì ngắn ngày để mình thu hoạch sớm để mình còn trồng cây khác. Chắc nay mai gì mình sẽ nhổ mấy cây súp lơ này ra khỏi chậu cà chua đó mọi người. Vì cây cà chua leo vàng này nó cần nhiều đất để ăn lắm. Mà mình trồng chung vậy là cạnh tranh dinh dưỡng nên nó làm cho cây cà chua mình bị ít trái. Mà cái cây hoa lơ này cái hoa nó cũng bị nhỏ luôn á mọi người. Và khi thu hoạch bông cải thì mình phải lấy cái dao mình cắt xéo cái thân nó vậy nè. Chứ mình không có được bẻ vậy, mình bẻ vậy là không có đúng kỹ thuật rồi. Nhưng mà tại vì mình thích bẻ vậy đó mọi người. Mình thích cái âm thanh bẻ nó nghe tanh tách như vậy đó. Mục đích mình cắt xéo cái thân cây là sau khi cắt xong mà lỡ mình tưới cây mà nước có động trên cái thân cây ngay chỗ cái vết cắt đó mọi người. Thì mình cắt xéo vậy nước nó sẽ chảy xuống hết, nó không có động lại. Nó làm cho cái thân cây mình bị thối nhũng Rồi sau khi thu hoạch xong mình sẽ lấy dao mình cắt xéo lại. Còn mọi người kỹ hơn thì sau khi thu hoạch xong mọi người pha vôi bột cho nó hơi sệt sệt mình chét lên cái chỗ vết hái của mình vừa hái xong thì mình không có lo là cái chỗ đó nó bị thối nhũng nha. Lơ này sau khi thu hoạch xong mà gặp mưa đó mọi người thì cái chỗ mà cái vết cắt chỗ mình mới vừa hái xong nó dễ bị thối nhũng lắm. Mình canh cái ngày nào mà nắng nhiều thì mình thu hoạch. Mà thường thì lơ này đâu có ai trồng mùa mưa mọi người, người ta trồng mùa nắng hoặc là mùa lạnh thôi. Cho nên sau khi thu hoạch xong thì nó ít khi gặp mưa, nó cũng không có bị thối nhũng cái thân cây. Mình nghe mọi người nói cái lá bông cải non này ăn được, mà không biết cái lá bông cải già này mình có ép uống được không mọi người. Vì cái lá bông cải này nó to nè, mà vài ngày là mình hái một lần, mỗi lần mình hái một thùng to vậy luôn mình đem đi ủ phân. Thường cây cải xoăn lá non thì mình nấu canh ăn hoặc là ăn sống, còn lá già mình ép chung với trái táo mình uống. Cái lá cải xoăn nó đã to rồi mà mình thấy cái lá bông cải này nó còn to hơn mà mình hái bỏ nhiều quá mình cũng tiếc. Mình trồng cây bông cải này thì mình chịu khó bắt sâu, còn như mình không có thời gian thì mình phun giấm gỗ nha mọi người. Với mấy cái chậu bông cải này thì mình cũng có phun giấm gỗ 2 lần nè. Mình trồng mà mình phun giấm gỗ thì cây rau của mình nó cũng sạch dữ lắm. Mình trồng được rau sạch thì mình cũng muốn tận dụng lá non thì ăn sống nấu canh, còn lá hơi dài chút xíu thì mình cũng ép uống. Mấy cây mình đang hái là cái súp lơ Barbie đó mọi người. Cái cây này cái bông nó nhỏ lắm. Sau khi mình hái cái bông chín rồi thì nó sẽ ra nhiều cái nhánh mới và nó sẽ cho ra nhiều bông phụ. Mấy cây lơ Barbie này mình đang trồng ké trong chậu cà chua nè. Mình cũng sợ nó hút bớt dinh dưỡng của cây cà chua đó mọi người. Muốn bứng ra nhưng cây đang ra hoa thì mình bứng cũng sợ cây nó bị mất sức Mình không biết ở đây có ai giống mình không nha. Mình trồng cây mình thấy cái chỗ nào nó không vừa mắt mình đó mọi người là mình hay dời lắm. Có thể là mình giống ba mình đó mọi người. Nghe mẹ mình nói hồi trước ba mình cũng dời cây dữ lắm. Mấy cái cây ăn trái to đùng mà ba mình cũng dời được.
Mọi người thấy cây lơ Barbie này nó mập ghê chưa? Do mình trồng cái chậu to 70 lít mà mình trồng có 2 cây thôi, cây đủ dinh dưỡng để ăn nên cây nó phát triển tốt vậy đó. Một chút xíu mình hái bông cải xong hết rồi thì mình sẽ lặt bớt lá bỏ, những cái lá dưới gốc một cây mình lặt chừng khoảng 2-3 lá thôi, đừng có lặt nhiều. Mình lặt bớt lá để cho ánh nắng nó xiên từ trên xuống dưới mọi người, thì cái chậu cây của mình nó đỡ bị sâu bệnh hơn. Mà mình ngắt bỏ ít lá thôi mọi người, một cây mình ngắt bỏ khoảng 1-2 lá thôi, đừng có ngắt nhiều lá quá, mình để lá cho nó quang hợp dinh dưỡng á. Mình ngắt còi cọc luôn là cây lơ mình nó không có phát triển nổi đâu á. Như cây lơ này nhiều lá quá thì mình lặt bỏ 4 lá, mình chừa lại 5 lá cũng được. Rồi mình sẽ lấy dao mình cắt xéo nè. Mình cắt xéo như vậy để cho nước nó không có đọng ở trên cái chỗ mình vừa hái xong đó mọi người, thì cái cây mình nó không bị thối nhũng. Thường mình tưới cây thì mình cũng không có tưới lên lá cây, thân cây đâu, mình sợ mưa thôi. Cắt thân cây bằng cách cắt xéo này thì mình sẽ áp dụng cho cắt thân cây và cắt nhánh cây cho tất cả các loại cây luôn nha mọi người. Ở đây mình có một cây bông cải Barbie mà mình đã thu hoạch bông chín trước đó khoảng 10 ngày. Bây giờ cây đã ra bông phụ nè mọi người. Khi nào bông phụ ra thì mình sẽ ngắt lấy cái bông phụ, mình chừa trên cái nhánh của bông phụ là 1-2 lá, để cho nhánh của bông phụ nó sẽ ra tiếp những cái nhánh mới nha. Bông cải này nó cũng có loại ưa nóng đó nha mọi người. Mọi người mà ở chỗ nóng thì mọi người chọn cái giống bông cải chịu nhiệt. Ở Sài Gòn mình thấy cũng có nhiều bạn trồng thành công rồi đó. Mình thấy có bạn trồng cái lơ trắng nè. Còn có mấy bạn trồng lơ Barbie mình thấy cây nó cũng to mà ra nhiều bông lắm. Mùa hè này thì mọi người chuẩn bị trồng gì? Mình thì chuẩn bị trồng dưa lưới nha, dưa gang, dưa hấu, dưa lê. Và mình cũng có nhiều video chia sẻ cách trồng dưa đó mọi người. Mọi người vào kênh của mình xem cách trồng dưa để có cách trồng đúng nha. Rồi trong quá trình làm video có gì thiếu sót thì mọi người hãy nói cho mình biết ở dưới phần bình luận, mình sẽ khắc phục trong những video tới. Cảm ơn mọi người đã luôn ủng hộ kênh Thị Loan miền Tây. Mọi người có thể xem tiếp video bên trái hoặc video bên phải mà mình đã để sẵn trên màn hình.